Các con ăn dưa hấu đi. Vâng. Mát nhỉ? Vâng. Bắt đầu. Thả các con cho vào bát này nhé. Ừ. Em không có hại đâu. Ăn dưa này có hạt, mẹ làm cả kem dưa hấu ấy, một tí mẹ lấy kem dưa hấu cho các con ăn. Kem dưa hấu mẹ nặn hết hạt ra rồi, không có hạt nữa. Mẹ lấy kem cho con ăn nhé. Chết đâu. Chết đâu. Nó sắp đổ rồi. Cái chuyện nó bị tan giá. Nó chưa đóng hẳn đấy con ạ. Mấy lần rồi lại không có